Đi chơi nhiều quá rồi, hôm nay đi học của mình nha. Let's go. I guess you said what can make me feel this way. My girl, talking about my girl. Nếu mà mọi người biết mình từ hồi học đại học ấy thì mọi người cũng biết là mình tham gia rất là nhiều hoạt động, và bây giờ thì mình cũng đi du lịch rất là nhiều, nên là mình cũng không có quá nhiều thời gian để dành cho việc học đâu. Chính vì vậy nên là mình đã tìm ra cái phương pháp này. Mình đã học được một khối lượng kiến thức rất lớn trong một khoảng thời gian cực kỳ ngắn, thậm chí là có những môn nha, mình chỉ học trước ngày thi 1 đến 2 ngày thôi, nhưng mà mình cũng vẫn được điểm A và mình vẫn nhớ được rất là nhiều kiến thức chỉ trong 1 đến 2 ngày đó bằng cái phương pháp này. Và cái phương pháp này không phải là học theo kiểu học vẹt, học tủ đâu, mà là mình thực sự là về sau mình vẫn nhớ những cái kiến thức đó. Chính vì vậy nên là mình highly recommend mọi người thực hiện thử cái phương pháp này khi mà học bài nha. Đầu tiên đấy là sắp xếp sự ưu tiên. Đương nhiên rồi, càng ngày thì mọi người càng có nhiều thứ muốn làm. Ví dụ như mình thì hồi đại học mình vừa học hành ở trên lớp này, mình học chuyên ngành tài chính, học bằng tiếng Anh nữa nên là chương trình học rất là nặng. Song song với đó thì mình cũng tham gia câu lạc bộ này, mình cũng đi dẫn chương trình và đi làm thêm nữa. Khi mà đi làm thì mình cũng làm 2-3 job cùng một lúc, và bây giờ khi mà học thạc sĩ thì mọi người cũng đã thấy là mình đi du lịch rất nhiều, mình đi chơi rất nhiều, mà chương trình học trên lớp thì cũng khá là nặng, bởi vì mình có rất nhiều bài tập nhóm, bài thuyết trình, rồi là thi final nhưng mà mình đã chia sẻ nữa. Vậy thì cái việc mà sắp xếp thứ tự ưu tiên là vô cùng quan trọng, vì nếu không thì mọi người sẽ dồn năng lượng của mình, thời gian của mình vào những thứ không quá quan trọng, và bỏ lỡ những cái việc mà nó cần nhiều năng lượng hơn, cần nhiều thời gian hơn và quan trọng hơn. Thế thì có hai thứ mà mọi người cần sắp xếp thứ tự ưu tiên, hai nấc đi, nói đúng là hơn là hai nấc. Đó là một là sắp xếp thứ tự ưu tiên với các mục tiêu mà mình đặt ra, và thứ hai là sắp xếp thứ tự ưu tiên cho các công việc, các cái task hàng ngày. Thế thì về mục tiêu mà nói ấy, thay vì đặt những cái mục tiêu chung chung, ví dụ như là học giỏi hơn, thành tích học tập tốt hơn, đọc nhiều sách hơn, cải thiện sức khỏe, thì mọi người hãy chia nhỏ những cái mục tiêu đó ra và đặt những cái mục tiêu cụ thể hơn, chi tiết hơn. Để đạt mục tiêu thì mình thường dùng cái tiêu chí SMART, như mình để trên này. Và để sắp xếp cái tính ưu tiên của những mục tiêu này thì mọi người sẽ, một là nhìn vào cái tính relevant mà mình vừa nói ở trên đó. Đó, và thứ hai đấy là mọi người hãy hình dung xem là khi mà đạt được cái mục tiêu đó thì mình sẽ được những gì, và nếu không đạt được những mục tiêu này thì mình sẽ mất những gì, dựa vào cái độ nghiêm trọng của hậu quả cũng như là cái mức độ ảnh hưởng của cái hiệu quả khi mà mình đạt được, thì mọi người sẽ có thể sắp xếp được cái mức độ quan trọng của cái mục tiêu này trong cuộc sống của mình. Sau khi mà đã xếp được thứ tự ưu tiên của các mục tiêu thì chúng ta sẽ đến với việc sắp xếp thứ tự ưu tiên của những công việc mà mình cần phải hoàn thành theo ngày, gọi là những cái task nhỏ hơn. Recommend mọi người nên sử dụng ma trận Eisenhower. Đây là một cái ma trận mà để mọi người có thể sắp xếp những cái task hàng ngày dựa trên mức độ gấp gáp và mức độ quan trọng của cái task này. Mọi người có thể tìm hiểu kỹ hơn, có rất là nhiều bài viết về cái cách sử dụng những cái ma trận này. Tuy nhiên thì mọi người cần phải phân biệt được thế nào là những cái task gấp và thế nào là những cái task quan trọng. Thế thì những cái task gấp thì rất là dễ để nhận biết, đúng không? Đó là nó có một cái deadline rõ ràng này, và nó cần phải hoàn thành ngay lập tức, cần phải được làm ngay lập tức, và sẽ có những cái hậu quả nhất định nếu mà bạn kiểu không làm nó luôn mà không hoàn thành đúng deadline. Đấy sẽ là những cái task gấp. Thế còn những cái task quan trọng thì sao? Những cái task gấp chưa chắc đã là những cái quan trọng, và những cái quan trọng thường là nó sẽ không quá là gấp, bởi vì là cái quan trọng thì bạn cần phải đầu tư thời gian, chất xám và năng lượng vào nó, nên không bao giờ nên để những cái task quan trọng biến thành task gấp. Nhưng mà những cái task quan trọng làm thế nào để nhận biết? Đó là khi mà những cái task đấy nó phục vụ cho cái mục tiêu của bạn, nó giúp bạn đến gần hơn với cái mục đích mà bạn đã đặt ra ban đầu, nó là một phần trong cái mục tiêu của bạn, thì đó sẽ là những cái task quan trọng.
tiếp cận vấn đề từ khái quát đến chi tiết. Cái cách tiếp cận này ấy, thì sẽ hiệu quả kể cả trong việc học này, học thuộc này, nghiên cứu này, đọc sách hay là thậm chí là làm việc trong những trường hợp mà bạn cần phải tiếp nhận một khối lượng lớn thông tin. Thế thì chúng ta không bao giờ nên học thuộc 100% hay là học từ đầu đến cuối, từ trang đầu tiên đến trang cuối cùng. Bởi vì sao? Não bộ chúng ta ấy, thì cái khả năng tiếp nhận thông tin của nó trong một khoảng thời gian nhất định là có giới hạn. Và nếu mà chúng ta cứ học từ đầu đến cuối, từ câu 1 đến câu 20 thì chắc chắn là mình sẽ bị bỏ lỡ những cái thông tin quan trọng. Cái cách mình hay làm ý, đó là mình sẽ chia nhỏ cái khối lượng kiến thức đó thành những mục khác nhau và nhóm chúng lại. Sau đó thì mình sẽ tiếp cận dựa trên việc là phân tích sự liên hệ giữa các nhóm thông tin này với nhau và với cái topic chung mà mình đang cần tìm hiểu. Sau khi mà hiểu được cái cấu trúc thông tin mà mình cần tìm hiểu rồi thì mình lại tiếp tục đi sâu vào từng nhóm để khám phá xem là từng nhóm này có cái cấu trúc thông tin như thế nào, nó có bao gồm những cái thông tin gì, những cái kiến thức gì và mình có cần cái kiến thức đó hay không. Sau đó thì mình có thể chọn lọc và mình sẽ chỉ phân bổ năng lượng của mình vào những cái thông tin quan trọng thôi. Bởi vì là thông thường không bao giờ bạn cần phải biết 100% tất cả những cái thông tin học thuộc 100% toàn bộ cái nội dung ở trong cái khối lượng mà bạn cần tiếp nhận cả. Ví dụ như là cả một quyển sách hay là cả một quyển giáo trình hay một bài nghiên cứu thì bạn chỉ cần một phần thông tin trong đó thôi. Thế nên là bạn đừng để đến lúc mà đọc mãi đọc đến 2 trang rồi mới phát hiện ra là đây không phải là cái thông tin mà mình cần tìm. Mình sẽ ví dụ khi mà mình cần học một quyển sách, đây là quyển Strategic Brand Management, thì mình sẽ làm là gì? Đầu tiên mình sẽ tiếp cận với mục lục Brief Contents. Bước mà mình nói là chia nhỏ thông tin và nhóm thông tin thành các nhóm khác nhau ấy, nó chính là người ta đã làm ở trong cái mục lục này cho mình rồi. Ở trong tất cả các quyển sách, quyển giáo trình thì họ đã làm thay cho mình cái bước này rồi. Mình chỉ cần nắm được cái mục lục này là mình sẽ biết được là ok, cái cấu trúc thông tin mà mình cần tiếp cận, mình cần tiếp nhận là gì. Sau đó thì mình lại tiếp tục kéo xuống dưới để mình xem một phần contents là cái mục lục chi tiết hơn. Mục lục chi tiết hơn thì họ sẽ nói rõ hơn là trong từng chương thì họ sẽ truyền tải những nội dung gì, nó là những cái đầu mục chính của từng chương đó. Đó thì mình sẽ nghiên cứu thêm là ok, bây giờ trong cái xây dựng chiến lược thương hiệu này nó sẽ có một phần liên quan đến customer base, brand equity and brand positioning. Thì mình sẽ xem là ok, họ đã định nghĩa là customer base, brand equity là gì, làm thế nào để mà xây dựng được một cái thương hiệu vững mạnh. Chỉ cần nghiên cứu kỹ cái phần mục lục chi tiết này thôi là các bạn cũng có thể đã nắm được khá. Mình nghĩ là phải đến 60-70% nội dung của cả quyển này rồi. Đó, khi mà bạn đã nắm được rồi thì chúng ta sẽ đến với từng chương. Nhưng mà đến với từng chương thì mọi người đừng kéo xuống đọc từ đầu đến cuối luôn. Hãy đọc phần Learning Objectives này trước. Đây là cái phần đầu tiên thường là mình nghĩ mỗi giáo trình đều sẽ có. Đó là những cái câu hỏi mà bạn cần trả lời được sau khi học cái chương này. Đó thì mình sẽ nắm được là ok, vậy thì mình sẽ cần làm gì khi mà đọc cái chương này, có những cái nội dung nào mà họ sẽ truyền tải. Và sau đó đừng đọc tiếp, hãy kéo xuống dưới cùng. Mình sẽ kéo xuống cuối cùng và đọc phần review. Tại sao lại cần đọc phần review? Cái phần review này thực chất nó là những câu trả lời ngắn gọn cho những cái learning objectives ở phía trên. Khi mà mình đã nắm được learning objectives rồi, mình quay xuống mình đọc review, mình sẽ có được câu trả lời ngắn gọn và khái quát nhất cho những cái learning objectives ở trên. Và dựa vào những cái câu này, mình sẽ biết được là ok, bây giờ mình đã nắm được cái nào rồi, mình muốn tìm hiểu thêm về mục nào, mảng nào thì mình mới kéo lên trên và mình đọc. Cái cách mà chia nhỏ thông tin như vậy thì sẽ giúp bạn phân tích được này, nắm được khái quát trước và sau đó thì chọn lọc được thông tin. Và kể cả nhá, là khi mà mình chưa đọc được hết chi tiết của từng nhóm nội dung ấy thì mình cũng đã nắm được tổng quát là cái mà mình đang tìm hiểu nó là cái gì rồi. Và như thế thì chúng ta sẽ tiết kiệm được thời gian, tiết kiệm được năng lượng và sẽ làm việc hiệu quả hơn rất nhiều. Và trong cái quá trình mà mình tiếp cận thông tin như thế, mọi người cũng nên tìm hiểu và áp dụng những cái phương pháp khoa học để mà có thể ghi nhớ lâu hơn, ghi nhớ nhanh hơn. Ví dụ như là dễ thấy nhất có thể là color coded.
highlight bằng nhiều màu khác nhau với những cái thông tin khác nhau, những trường thông tin giống nhau thì màu giống nhau này, hay là sử dụng bản đồ tư duy, sơ đồ tư duy, mind map. Ngoài ra thì mình cũng recommend mọi người thử tìm hiểu hai phương pháp này, một là PQ4R, Preview, Question, Read, Reflect, Recite, Review. Có một phương pháp nữa đó là phương pháp Feynman. Phương pháp Feynman là khi mà bạn muốn hiểu thật kỹ và muốn ghi nhớ một cái gì đó rất lâu ấy, thì bạn hãy biến tất cả những thứ mà nghe có vẻ là mới này, nghe có vẻ phức tạp trở thành đơn giản nhất có thể. Nghĩa là bạn hãy biến cái thông tin bạn vừa học được thành một cái bài giảng cho một người không biết gì về cái lĩnh vực đó. Nếu bạn làm được điều đó thì chắc chắn là bạn đã hiểu tường tận, chi tiết về cái lĩnh vực đó rồi, về cái kiến thức đó rồi. Ngoài ra thì mọi người có thể tạo không gian học thoải mái bằng cách là bật những cái bản nhạc nhẹ nhàng khi mà đang học này, hay là loại bỏ những cái distraction, là những cái thứ mà có thể khiến bạn phân tâm trong quá trình học, ví dụ như là tắt chuông điện thoại này, hoặc là để ở chế độ máy bay, và mình chỉ động đến nó trong cái khoảng nghỉ của mình thôi. Và có một tips nữa mà mình muốn chia sẻ với mọi người, đấy là mọi người có thể, nếu mà học một khoảng thời gian dài nhưng mọi người xác định là học kiểu cả ngày hoặc là cả một buổi, thì mọi người có thể mang theo những cái snack, đồ ăn vặt để mà ăn cùng để nạp năng lượng. Tuy nhiên thì mọi người đừng ăn những cái món mà nó có quá nhiều đường hoặc là đồ ngọt. Thay vì đó thì mọi người có thể mang những cái snack kiểu healthy hơn một chút, ví dụ như là hoa quả, táo, quả chuối, hay là sữa chua, vân vân, và nước nữa nha. Nó sẽ giúp cho cơ thể của mình được cân bằng và có sức bền lâu hơn là những cái món đồ mà kiểu bổ sung đường trong một khoảng thời gian ngắn. Và cuối cùng đó là mình sẽ phải tạo một cái không gian học tập và làm việc hiệu quả và phù hợp nhất với mình. Thế thì làm thế nào để tìm được một không gian mà phù hợp và hiệu quả nhất? Thì cách duy nhất là phải thử nhiều không gian học khác nhau. Ví dụ như là mọi người có thể, thay vì là học suốt ngày học trong phòng của mình, mọi người thi thoảng hãy thử đổi mới không gian bằng cách là ra một quán cà phê, đến thư viện, đến phòng tự học, hay là như mình là đến một cái công viên này, để mà mình có thể là thay đổi và refresh lại cái tư duy, cái sự tập trung của mình. Và thường xuyên đổi mới như thế thì cũng sẽ khiến cho mình có nhiều động lực, nhiều cái gọi là cảm hứng để mà học tập và làm việc hơn. Tuy nhiên thì trong những cái khoảng thời gian mà bạn cần phải tập trung cao độ này, bạn cần áp lực để mà hoàn thành công việc, thì bạn nên stick vào một môi trường nhất định. Nghĩa là nếu mà bạn thấy là học ở thư viện là hiệu quả nhất, thì lúc mà bạn cần phải hoàn thành công việc thật là nhanh này, bạn cần học thật là tập trung, thì bạn hãy chỉ đến thư viện thôi, thay vì là đổi nhiều chỗ khác nhau, vì nó sẽ mất thời gian và nó sẽ làm ngắt mạch tư duy của bạn. Thứ hai là tạo các khoảng nghỉ trong quá trình làm việc hoặc là học tập. Cái này thì mình nghĩ là rất nhiều bạn biết rồi về cái đồng hồ Pomodoro, đúng không? Mình sẽ không nói nhiều ở đây, nhưng các bạn không nên kiểu học liền một lúc, bởi vì là các khoảng nghỉ đó sẽ là cái lúc mà mình refresh lại, mình nạp lại cái năng lượng mà mình vừa bị mất trong một cái khoảng thời gian học dài như thế. Nên là nếu mà các bạn cứ học liền tù tì hoặc làm việc liền tù tì một khoảng thời gian rất dài, thì khi mà kết thúc cái session đó, mọi người sẽ cảm thấy bị kiểu gọi là gì, cạn kiệt năng lượng ấy, và bạn sẽ không thể tiếp tục một cái session khác nữa nếu mà bạn không có một khoảng thời gian nghỉ phù hợp. Một cái nữa mình thấy là khá là nhiều người bỏ qua, đấy là mình phải hiểu được cái sức khỏe tinh thần, sức khỏe thể chất và cái năng lượng của mình trong ngày và trong tháng. Tại sao lại cần phải hiểu được cái năng lượng của mình? Là bởi vì ấy, mình nhận thấy là sẽ có những ngày trong tháng là mình cảm thấy rất là tràn trề năng lượng, mình muốn làm rất nhiều thứ, mình có rất nhiều động lực để mà hoàn thành công việc và mình có thể làm được rất nhiều công việc. Tuy nhiên thì sẽ có những ngày là mình cảm thấy kiểu năng lượng của mình bị cạn kiệt, mình không muốn làm bất cứ một điều gì cả, thậm chí là dậy để mà nấu ăn thôi, để mà ăn tối thôi là mình cũng không muốn rồi. Chính vì thế nên là mình sẽ phải hiểu bản thân mình, và mình sẽ phải sắp xếp cái công việc mình có thể tranh thủ làm nhiều hơn vào những ngày mà mình có nhiều năng lượng, và phân bổ nó những cái task ít đi trong những ngày mà mình cảm thấy là
mình bị thiếu năng lượng. Hiện tại thì mình cũng đang thực hành quản lý cái năng lượng của mình bằng cách là sử dụng một cái app. Cái app này bản chất ban đầu là mình muốn theo dõi chất lượng giấc ngủ của mình, nhưng sau đó thì mình phát hiện ra là bên cạnh cái việc theo dõi chất lượng giấc ngủ ấy thì họ còn phân tích cho mình là với cái chất lượng giấc ngủ của mình, với cái thời gian ngủ đấy thì cái năng lượng của mình trong cái ngày đó là bao nhiêu phần trăm này, và mình sẽ có những cái khoảng thời gian nào trong ngày là làm việc hiệu quả nhất, và mình sẽ có thể sắp xếp những cái việc mà nó cần nhiều năng lượng, cần nhiều sự tập trung vào những cái khoảng thời gian gọi là peaks. Còn những cái lúc mà mình cần nghỉ ngơi này, hoặc là mình sẽ chỉ tập trung được cho những cái công việc mà cần ít sự tập trung thôi, thì nó sẽ là vào cái khoảng gọi là energy dips đó. Nhưng mà thực ra là mình cũng mới sử dụng app này thôi, và mình thấy nó đang hiệu quả, nhưng mà mình chưa muốn recommend với mọi người, vì là mình nghĩ là mình cần một khoảng thời gian trải nghiệm thêm để mà mình biết xem là nó có thực sự hiệu quả hay không. Những điều mình chia sẻ chỉ là phương pháp mà mình đã rút ra được từ trải nghiệm cá nhân của mình thôi. Vì vậy nên là mọi người hãy dùng nó để tham khảo và tìm cho mình một cái phương pháp học tập làm việc phù hợp nhất với bản thân mình nha. Và đừng ngần ngại là chia sẻ thêm với mình những cái phương pháp học mà mọi người đã áp dụng thành công ở phía dưới comment nhé. Và đừng quên like và follow mình nha. Bye bye.